Mày có sao không vậy? Mẹ không có sao, mà không biết nó có sao không nữa. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Hồi nãy mẹ em bị cướp, anh dí theo thằng cướp. Cái gì? Mẹ bị giật đồ hả? Đâu? Thằng cướp đâu hả? Mày nghĩ sao vậy mày? Surprise! Gì dữ vậy anh? Nó điên đó, giật có cái bóp mà nó cắn hơn chó nữa. Mà cái bóp không có tiền mới đau ấy chứ.